Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Toàn cầu bùng phát dịch cây cảnh hóa người. Mưa lớn ập đến như thể chẳng ai thèm quan tâm. Chồng tôi không chỉ lấy mất khoản tiền đền bù giải tỏa, còn vì số tiền đó của tôi mà tích trữ vật tư, nuôi dưỡng Bạch Nguyệt Quang. Cuối cùng còn dùng thân thể thiên tài của tôi để nuôi cầy nấm phục sinh. Kết cục, tôi bị cuốn xuống từ tầng 32 bởi cuồng phong, ngã chết trong biển nước mênh mông. Khi mở mắt ra, tôi đã quay về ngày tiền đền bù được chuyển vào tài khoản. Lần này, tôi phải giữ chặt tiền của mình, chậm rãi nhìn bọn họ tự đào hố chôn mình. Đinh đong tiếng tin nhắn đến khiến tôi chợt bừng tỉnh. Thẻ tiết kiệm Chi Black của bạn đã nhận 20 triệu phẩy không nhân dân tệ. Số dư khả dụng 20.000 N, 105,0 nhân dân tệ. Chính là khoản tiền đền bù. Tôi run lên bần bật. Chợt nghe một giọng nói gấp gáp vang lên, thế nào rồi? Tiền đền bù đã về tài khoản rồi phải không? Tôi quay phát đầu lại. Chỉ thấy vẻ mặt gian tà khó ưa của Tần Thủ Thơ. Trong lòng cuộn trào ngàn mối hận thù. Kiếp trước, chỉ vì tôi nói cho Tần Thủ biết tiền đã chuyển khoản, tôi đó, cha chồng giả vờ bị ngã. Chồng tôi thừa dịp tôi vội vàng đỡ cha chồng, mà lén cầm gậy đập mạnh sau lưng khiến tôi bất tỉnh. Lúc tỉnh lại, tôi phát hiện mình bị trói trên sân thượng. Thậm chí mẹ chồng sợ tôi hét lên khiến người khác chú ý, còn đặc biệt dán băng dính lên miệng tôi và lạnh lùng mắng mỏ. Mày là con gà mái không biết đẻ trứng, sớm muộn gì cũng phải chết nếu không nhờ số tiền cha mẹ mày để lại. Mày tưởng mình sống được đến hôm nay sao? Khi nói xong bà ta quay đầu bỏ đi. Không lâu sau, thiên tai đột ngột ập đến. Trời đất như bị sét xé toạc thành một khe rãnh. Mưa xối xả như chút, cả thế giới chìm trong hỗn loạn. Tôi bị trói trên tầng cao, không nơi ẩn náu, cho đến khi bị gió lốc cuốn phăng khỏi tầng 32. Ngã xuống, chết trong biển nước cuồn cu. Thế nhưng khi tôi vẫn còn đắm chìm trong hồi ức, giọng hỏi của Tần Thủ Thơ lại vang lên. Là tiền đền bù đến rồi à? Lần này hắn còn thò cả đầu ra xem. Tôi vội vàng giơ điện thoại lên ứng phó. Đang trừ tiền vay nhà mà. Nghe vậy, ánh mắt hắn lóe lên thất vọng, lẩm bẩm, không biết bao giờ mới phát. Thấy tôi đang nhìn chằm chằm, hắn lập tức quay về bộ dạng nhã nhặn ngày thường. Anh cũng chỉ là lo cho chúng ta thôi mà. Càng sớm có tiền, chúng ta càng sớm dọn ra ngoài sống thế giới hai người. Bên cạnh, cha chồng cường tráng cũng đi tới, giả vờ đứng đắn nói, Tiểu Kim à, đó là tiền đền bù do cha mẹ con để lại đấy. Không liên quan gì đến hai ông bà già chúng tôi cả. Hai vợ chồng các con cứ bàn bạc kỹ lưỡng, tiêu tiền sao cho hợp là được. Nghe vậy, trong lòng tôi bật cười lạnh. Đúng là một lũ giả nhân giả nghĩa. Tuy nghĩ vậy trong bụng, nhưng miệng tôi vẫn cười nói. Ba, mẹ, người một nhà thì không cần khách sáo. Bình thường hai người luôn yêu thương co, lại còn vất vả cả đời, cũng nên được hưởng phúc. Từ hôm nay trở đi, hai người thích gì, ưng gì cứ việc nói. Với thái độ của tôi, cả ba người họ đều không giấu nổi vui sướng. Ngay sau đó liền rời khỏi nhà, vui vẻ hớn hở đi ngắm xe. Thấy bọn họ đi rồi, tôi cũng bắt đầu chuẩn bị mọi việc. Vì chưa đầy một tuần nữa, mùa mưa hủy diệt sẽ chính thức bắt đầu. Kiếp trước mưa lớn gây ngập lụt nghiêm trọng, khiến cả 7 tầng lầu bị chìm trong nước, nên nhà càng cao càng tốt. Vì vậy tôi hóa trang cải trang, trả thẳng toàn bộ, mua liền 2 căn hộ tầng 31 và 32. Sau đó tôi gọi cho một công ty thiết kế nội thất. Tôi có một căn hộ, muốn gộp 2 căn tầng 31 và 32 lại thành một căn hộ siêu lớn thông tầng. Và tất cả các bức tường đều phải lắp thép chống khoa. Ngoài ra còn phải chống ẩm, chống nước, giữ ấm toàn bộ. Các hệ thống điện, thoát nước, thông gió đều phải hoàn chỉnh. Thêm cả các thiết bị giải trí và thể dục nữa. Ông chủ công ty nội thất nghe yêu cầu của tôi, lập tức cười rạng rỡ, không thành vấn đề. Thời gian hoàn thiện là 2 tháng, tôi lập tức nhíu mày nói. Không được, tuần sau tôi phải dọn vào. Ông chủ tròn mắt kinh ngạc. Vậy thì xin lỗi, không thể nào làm kịp, ông nói. Tôi bình thản đáp. Tôi trả thêm 200.000, ông lập tức cười toe, không vấn đề. Không sao cả, giao cho bọn tôi lo. 7 ngày là đủ. Tôi trả thêm 100.000 nữa. 3 ngày, không thành vấn đề, hoàn toàn không thành vấn đề. Bọn tôi sẽ lo liệu cả với ban quản lý, còn dùng loại màng cách âm cao cấp nhất để thi công. Bây giờ tôi đi sắp xếp ngay. Sau khi giải quyết xong nơi ở và nội thất, tôi lại vội vã đi mua thiết bị phát phia, hệ thống lọc tuần hoàn nước và xử lý rác thải. Sau đó đến siêu thị mua gạo, dầu, mì, bột, rau củ, trái cây, đồ hộp và nước uống, cả bánh quy né, thịt xông khói và nhiều thứ khác. Rồi đi mua tiếp quần áo chống thấm và giữ ấm, chăn bông, áo phao cứu sinh,
thuyền cao su, cuối cùng tôi còn mua thêm đủ loại khẩu trang, vật dụng khử trùng, đồ chống rắn rết chuột kiến các loại, từng ấy vật tư khổng lồ. Đủ để tôi không cần ra ngoài, vẫn sống được hơn nửa năm. Tôi nhìn đống đồ này, trầm ngâm suy nghĩ một lúc, rồi lại chạy đi mua thêm một chiếc thuyền nhỏ, dùng làm đường lui cuối cùng. Mọi việc ổn thỏa, tôi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, thời tiết bắt đầu có dấu hiệu thay đổi. Mây đen dày đặc bao trùm cả thành phố, như thể đang ẩn giấu một cơn giông sấm. Thế nhưng ba người nhà chồng lại chẳng hay biết gì, vẫn mải mê chìm đắm trong niềm vui tiêu xài trước hạn. Họ tự bỏ tiền túi, rước về một chiếc xe cũ được tân trang như mới. Chưa dừng lại ở đó, cha chồng còn mạnh tay vung ra 100.000 mua thêm một chỗ đậu xe trong tầng hầm. Tân thủ thâm còn mua không ít đồng hồ hàng hiệu, tay đeo vòng vàng, lưng đeo dây da hàng hiệu. Mẹ chồng cũng mua nhiều trang sức vàng bạc, đeo đầy người, lấp lánh vàng rực. Ba người họ hãnh diện bước đi trong ánh mắt ngưỡng mộ của hàng xóm, như thể đang trên mây. Tôi lạnh lùng nhìn bọn họ tận hưởng buổi tiệc cuối cùng. Bọn họ đã tiêu sạch tiền vào những thứ đó. Khi mà thế ập đến lúc ấy, tất cả sẽ bị trận mưa lớn cuốn trôi, tan thành mây khói. Chẳng mấy chốc đã đến tối. Mẹ chồng đưa cho tôi một ly sữa có pha thuốc. Tôi giả vờ uống rồi nằm ngủ. Ba người kia lập tức lén lút thay đồ cải trang, ngồi trong phòng khách vừa ăn khuya vừa mơ tưởng tương lai. Giờ thì xe đã có, cần phải có nhà nữa, cha chồng nói. Nhâm nhi chén trà một cách khoan khoái. Căn biệt thự đó, ba và mẹ mày đã đi xem mấy lần rồi. Thật sự rất ưng. Đợi con vợ mày nhận được tiền là mua ngay. Mẹ chồng ở bên cũng vui vẻ tiếp lời. Không chỉ cần có nhà, phải có cháu trai nữa. Cái đứa bên ngoài kia không phải đang mang thai sao? Bao giờ đưa nó về đây? Được 4 tháng rồi. Cho đến khi tiền chuyển vào tài khoản, tôi sẽ xử lý Tiểu Kim. Tần Thủ Thâm nghiến răng nói ra từng chữ. Nói xong ba người cùng nâng ly chúc mừng. Ăn mừng nhà họ Tần sắc ngẩng đầu đổi đời. Còn tôi thì lạnh lùng siết chặt nắm đấm. Toàn cầu bùng phát dị chủng. Mưa lớn trút xuống, phòng ngủ thành biển nước. Chồng tôi tự tay lấy sạch khoản tiền đền bù. Chỉ vì số tiền đó là của tôi, mà tích trữ vật tư để nuôi bệnh Nguyệt Quang. Cuối cùng còn trói tôi trên sân thượng để mặc gió cuốn. Bị lốc xoáy cuốn phăng, rơi từ tầng 32, rơi xuống biển nước đỏ ngầu, xác tôi bị cuốn trôi. Còn hắn thì lén lút quay lại bên giường, cầm điện thoại của tôi kiểm tra tin nhắn và số dư. Nhìn thấy tin nhắn giả mà tôi tạo, báo còn lại 2.000 tệ. Hắn vẫn chưa chịu bỏ cuộc, mở luôn internet banking. Nhưng may mà tôi đã cố tình nhập sai mật khẩu nhiều lần trước đó. Giờ tài khoản đã bị khóa, chỉ hiện dòng thông báo, vui lòng đến quầy giao dịch để xử lý. Tần Thủ Thâm tức tối ném mạnh điện thoại xuống giường. Có lẽ ngày mai phải kéo con mụ thối này đến ngân hàng một chuyến. Nhưng hắn không hề biết rằng họ đã không còn đường để rời khỏi đây nữa. Bởi ngay lúc đó, một tia sét chói lòa xé toạc bầu trời. Mùa mưa tận thế chính thức bắt đầu. Cơn mưa kéo dài suốt cả đêm. Ban ngày bên ngoài vẫn mưa như chút nước, không thấy ánh mặt trời. May là nhà của tôi đã được cải tạo xong từ 2 ngày trước. Tất cả vật tư cũng đã chuẩn bị đầy đủ. Còn cả nhà Tần Thủ Thâm thì vẫn hoàn toàn không hay biết. Thậm chí còn đùa giỡn, mưa to một chút cũng tốt, đừng để mấy chủ nợ mò tới cửa nữa. Tôi thấy tốt nhất là nâng lên mức cảnh báo đỏ luôn đi. Như vậy ngày nào cũng được nghỉ hưởng lương. Họ vừa cười vừa nói, vừa thì thầm bàn nhau bao giờ tiền mới chuyển vào tài khoản. Nhưng bọn họ nhanh chóng không cười nổi nữa. Lúc này mưa đã kéo dài liên tiếp suốt 1 tuần, vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Các bản tin thiên tai ngày càng nghiêm trọng hơn, mức độ cảnh báo không ngừng được nâng lên. Trong khi đó, do họ tiêu xài vô độ, rau củ tích trữ trong tủ lạnh gần như đã hết. Chết rồi, Gaza bị ngập nước rồi. Đột nhiên cha chồng vỗ đùi hét to. Tần Thủ Thâm cùng mẹ chồng cũng hoảng hốt, vội vã chạy lại gần, xem ảnh do bên quản lý tòa nhà gửi đến. 1 giây sau, mẹ chồng bật khóc thảm thiết. Ôi trời ơi, chiếc xe còn chưa kịp chạy thử, bảo hiểm còn chưa mua mà đã ngập nước rồi. Tần Thủ Thâm đứng cạnh mặt mày tái mét, thân thể lảo đảo, như thể cả bầu trời sập xuống trước mặt. Nhìn vẻ mặt đau khổ của ba người họ, trong lòng tôi cảm thấy thật sảng khoái. Đột nhiên, Tần Thủ Thâm như nắm được cọng rơm cứu mạng, nhìn về phía tôi. Vợ ơi, tiền đền bù nhất định phải nhận được đấy. Bây giờ chỉ trông cậy vào em thôi. Lúc đó, mưa lớn như thác nước đổ ào. Bên ngoài mịt mù, trắng xóa một vùng. Tường và sàn trong nhà đều ẩm ướt sũng nước. Không khí thì nồng nặc mùi mốc. Trên TV, tin tức thiên tai toàn cầu được phát 24/24. Đập thủy điện bị vỡ, lũ quét, sạt lở núi không nơi nào tránh khỏi. Nhìn vào các thảm họa ấy, mức cảnh báo đã đạt đến ngưỡng chưa từng có. Tần Thủ Thâm cuối cùng cũng tỉnh ngộ, phải đi mua ít đồ ăn mới được. Mẹ, mau hỏi Tiểu Kim xin ít tiền đi.
ra ngoài mua ít vật tư. Ngay lúc đó, tôi xuất hiện trước cửa, vác theo 2 thùng vật tư lớn đặt xuống. Không cần đâu, tôi đã mua rồi. Nhìn 2 thùng đầy ắp đồ hộp và gạo trắng. Cuối cùng bọn họ cũng thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên ánh mắt Tần Thủ Thâm lóe lên tia sáng. Có phải tiền trong ngân hàng đã chuyển rồi không? Chúng ta đi rút tiền thôi. Tôi ngập ngừng. Mưa lớn thế này, chắc ngân hàng không mở cửa đâu. Nhưng hắn lại quả quyết, không thể nào. Trừ khi vũ trụ nổ tung. Chứ không thì họ sẽ không nghỉ. Sáng nay anh còn nhận được cuộc gọi từ họ đấy. Vừa nói, hắn vừa lộ ánh mắt hung ác, liếc mắt với mẹ chồng một cái. Thế là chúng tôi đội mưa, chèo thuyền cao su ra khỏi nhà, đến ngân hàng gần nhất. Tôi không hề do dự, đưa ngay thẻ ngân hàng cho hắn, nhẹ giọng gọi, chồng à, anh vào làm đi nhé. Tôi không dành xử lý mấy việc ngân hàng. Nghe lời tôi nói, khóe môi hắn khẽ cong lên đầy vui vẻ. Vậy em ngoan ngoãn ngồi ở đây, đừng đi đâu cả. Chờ anh quay lại, tôi vừa gật đầu, vừa lén lút rút van xả khí của chiếc thuyền cao su. Cứ thế, hắn cầm thẻ của tôi, vội vã bước nhanh về phía ngân hàng. Tôi nhìn theo bóng lưng Tần Thủ Thâm, có chút mong chờ. Không biết khi thấy số dư chỉ là con số không to đùng, hắn sẽ có biểu cảm thế nào nhỉ? Còn tôi thì đã đến lúc quay về nơi trú ẩn, chờ xem từng người trong bọn họ tự hủy hoại ra sao. Tôi trở về ngôi nhà thực sự của mình. Trước tiên mở hệ thống hút ẩm trong phòng, sau đó lấy phần thịt sầu riêng đã trữ ra, uống kèm một ly trà chanh. Tôi ngồi bên sofa tận hưởng một cách mãn nguyện. Tôi thong thả mở hệ thống giám sát, chỉ thấy cha mẹ chồng đang lo lắng bất an trong phòng khách, đi qua đi lại đầy sốt ruột. Chẳng bao lâu sau, Tần Thủ Thâm nấm nem quay trở lại. Hai người kia thấy chỉ mình hắn quay về, liếc nhìn nhau, đồng loạt thở phào nhẹ nhõm, như trút được gánh nặng. Cha chồng háo hức hỏi, sao rồi? Tiền đến chưa, Tần Thủ Thâm? Tần Thủ Thâm nghiến răng nghiến lợi, mặt mày tức tối. Chúng ta bị con tiện nhân kia lừa rồi. Không có một xu nào trong tài khoản. Tôi đã gọi hỏi kỹ rồi. Người ta nói tiền đã được chuyển từ tuần trước. Hai vợ chồng già cùng hét lên anh, tròn mắt đứng chết chân tại chỗ, mặt mày tái mét. Thế cô ta đâu rồi? Không biết. Từ lúc ra khỏi ngân hàng là biến mất luôn. Chờ mưa tạnh tôi sẽ tìm cho ra lẽ. Nói rồi, Tần Thủ Thâm tức giận đá mạnh vào cái ghế. Bộ mặt thư sinh vô hại ngày thường, giờ đây lại toát ra sát khí đáng sợ. Nhìn bộ dạng hắn đầy tức giận, tôi không kìm được bật cười khoái chí. Tôi nhấp một ngụm trà chanh chua ngọt mát lạnh. Đột nhiên cảm thấy tiếng mưa rơi ngoài kia cũng trở nên yên bình và thơ mộng. Đúng lúc đó, trong màn hình giám sát, điện thoại ngân hàng không ngừng đổ chuông. Reng mãi không dứt. Cha chồng và Tần Thủ Thâm mặt mày uê. Tần Thủ Thâm thì cầm điện thoại, nhíu mày chặt, ánh mắt căng thẳng, vì hắn vừa nhận được thông báo từ công ty rằng trong thời gian tạm dừng hoạt động, toàn bộ lương bổng cũng sẽ bị tạm dừng. Cái thời tiết quỷ quái này, mãi mới có ngày yên ổn, giờ thì liên tục dính nạn. Mình đau nhức khắp người, không ngủ nổi, mẹ chồng cầm đau, người mỏi rã rời, nói rồi còn gãi chỗ mẩn ngứa trên tay. Miệng lầm bầm đầy oán trách, nấm ra bôi mãi không hết, hết rồi lại mọc. Bôi bao nhiêu thuốc cũng không khỏi. Than vãn thêm vài câu, thấy hai bố con chẳng ai đáp lại. Bà ta liền cố ý lớn tiếng, quần áo hong hoái không khô. Thôi khỏi thay luôn cho rồi. Tần Thủ Thâm ở bên cạnh mặt đầy bực bội. Dâm, hắn ném mạnh điện thoại xuống đất. Cô có thể im miệng được không? Lại nhảy mãi không dứt. Lúc này cha chồng cũng lên tiếng trách móc. Bà cơm cũng không nấu. Cái nhà này bà quản kiểu gì vậy? Mẹ chồng nổi đoá hét lên, nhà ta giờ không còn tiền nữa rồi. Các người có biết bây giờ một quả trứng bên ngoài đã lên tới 100 tệ không? Tăng gấp 100 lần mà còn chưa chắc mua được. Bây giờ vật tư khan hiếm vô cùng, ngay cả rau xanh cũng đắt hơn vàng. Hai cha con liếc mắt nhìn nhau, lúc này mới thực sự nhận ra mức độ nghiêm trọng của tình hình. Bỗng Tần Thủ Thâm đập trán một cái, như thể sực nhớ ra gì đó. Hồi trước Tiểu Kim, cái con tiện nhân kia không phải đã tích trữ rất nhiều thứ à? Nói rồi ba người phấn khởi, chạy thẳng tới phòng chứa đồ, nhưng ngay khoảnh khắc mở cửa ra, cả bọn chết lặng. Đám đồ hộp và gạo mà họ mơ mộng bấy lâu nay, ngoài lớp trên mỏng manh ra, toàn bộ bên dưới đều là gạch đá và cát sỏi. Không sai đâu, đó là đống vật liệu thừa tôi không dùng hết khi sửa nhà. Thấy vậy, gương mặt vừa rồi còn phấn khởi, lập tức chuyển thành tuyệt vọng. Đúng lúc đó, tiếng chuông cửa đột ngột vang lên. Tần Thủ Thâm ngơ ngác ra mở cửa, thì thấy một người phụ nữ bụng bầu to tướng, nước mắt ròng ròng nhào vào lòng hắn. Chồng ơi, cuối cùng em cũng tìm được anh rồi. Tôi nhìn người phụ nữ xông vào nhà, cười lạnh trong lòng. Xem ra thú cưng điện tử của nhà họ Tần lại thêm một con mới rồi, khiến trận lũ lụt dài lê thê này trở nên vui nhộn hẳn lên. Tôi lại lấy ra một hộp kem vị vani. Nghe tiếng mưa rơi ngoài kia, ngồi xuống sofa,
thảnh thơi thưởng thức bộ phim gia đình 8 giờ tối đầy drama. Vài ngày sau, người phụ nữ kia ở lại, dính lấy Tần Thủ Thâm như hình với bóng. Dưới mái nhà tưởng như yên ấy, lại nổi lên một đợt sóng ngầm mới. Mưa vẫn rơi không dứt, mẹ chồng phàn nàn với cha chồng, anh xem cái con Liễu Như Yên ấy, ăn khỏe thế mà, chỉ biết ăn không chịu làm. Suốt ngày sai bảo tôi như đầy tớ, thật nghĩ tôi là người hầu của nó chắc. Nói đến đoạn tức giận, con đá cha chồng một cái, anh nhìn xem, nó ăn uống không biết xấu hổ, nếu không vì cái bụng kia, tôi đã đuổi thẳng ra khỏi nhà rồi. Nhưng cha chồng vốn chẳng bận tâm chuyện nhà cửa, cũng chẳng thèm đồng cảm gì, ngược lại còn trách ngược lại bà ta. Nếu lúc đó bà không làm biếng, cầu thả, thì làm sao bị con tiện nhân Liễu Như Yên đó chửi cho te tua. Đến nỗi thành ra thảm cảnh như bây giờ. Mẹ chồng lập tức cứng họng không nói nổi lời nào. Tôi nhìn Liễu Như Yên, người khiến cả nhà rối trong lòng vui như mở hội, miệng không kiềm được bật cười thành tiếng. Những ngày sau đó, mẹ chồng suốt ngày bóng gió, mắng xéo, cố tình tỏ thái độ khó chịu với Liễu Như Yên. Chẳng mấy chốc, cả đám đã ăn sạch mấy hộp đồ hộp còn lại. Lương thực lại một lần nữa sắp cạn kiệt. Mẹ chồng bất lực, chỉ còn cách gom hết đồ quý giá trong nhà, đi van xin hàng xóm đổi lấy thức ăn, bao gồm cả chiếc đồng hồ Rolex quý báu của Tần Thủ Thâm. Kết quả là bị Liễu Như Yên phát hiện, cô ta lèn báo lại cho Tần Thủ Thâm. Nghe xong, hắn nổi điên, hung hổ xông đến chất vấn. Ai cho bà lấy đồng hồ của tôi hả? Mẹ chồng không chịu lép vế, gào toáng lên, không bán cái đó thì ăn gì? Ăn không khí à? Thứ anh mang về đó, cái mồm to thế, ăn một lần là 2 phần. Liễu Như Yên thản nhiên đáp, nhưng mà bác gái, sao bác không lấy đống vàng bạc trang sức của mình đi bán? Nghe vậy, mặt mẹ chồng thoáng chốc đỏ bừng vì chột dạ. Tần Thủ Thâm thì càng tức đến mức không thể nhịn nổi, lập tức đuổi cô ta ra khỏi nhà. Còn cha chồng thì đứng trên ban công nghiên cứu xem, nếu một giọt nước rơi từ độ cao 10.000 mét, liệu có đập chết người không? Tôi nhìn thấy cảnh đó, chỉ cười lạnh một tiếng, vừa tung hộp đồ hộp trong tay vừa nói. Xem ra chỉ thiếu mỗi một mồi lửa nữa thôi. Còn mẹ chồng bị đuổi ra ngoài, ngồi khóc lóc thảm thiết ở cầu thang. Cho đến khi trời tối, bà ta đói đến không chịu nổi, lau nước mắt đi, bắt đầu gõ cửa từng nhà xin đồ ăn. Khi bà ta thở hổn hển leo đến tầng 18, hai mắt bỗng mở to sừng sốt. Ngay bậc cầu thang kia có một lon thịt hộp đặt chỉnh hình. Còn ở nhà, vì mẹ chồng không quay về, cha chồng và Tần Thủ Thâm không biết nấu nướng, đành để Liễu Như Yên nấu một nồi cháo loãng hơn cả nước lã. Uống xong chưa được bao lâu, cả ba cái bụng lại réo âm lên vì đói. Đúng lúc này, mẹ chồng quay trở về, vừa mới bước vào cửa, Liễu Như Yên đã như một con chó nhỏ quấn lấy mẹ chồng, ân cần lấy lòng. Thấy thế, trên mặt mẹ chồng hiện lên vài phần chột dạ, chỉ thấy hắn vung tay một cái, tránh ra. Đúng lúc đó, Liễu Như Yên đột nhiên nôn nao buồn nôn, hét lên, là thịt, bà đã ăn thịt. Mẹ chồng Văn Yên lập tức hoảng hốt, hai cha con liền đập bàn đứng dậy. Tần Thủ Thâm giọng lạnh như băng, ý bà là gì? Bà để 3 người chúng tôi đói khát ở nhà, còn mình thì ra ngoài ăn ngon uống ngọt. Nói đi, có phải bà đang giấu đồ ăn ở đâu không? Mẹ chồng không chịu nổi áp lực, vội biện minh, bà nhận được hộp thịt hộp ở cầu thang, tại vì đói quá nên mới ăn trước thôi. Tôi nhìn qua màn hình giám sát, thấy vẻ mặt họ toàn nghi ngờ. Tôi thầm nghĩ, để tôi chứng minh cho. Đúng là bà ta nhận được thật mà. Nhưng hành xảo ăn vụng của mẹ chồng đã khiến hai cha con tức giận tột độ. Thế là họ lại đuổi bà ta ra khỏi nhà. Dám về khi chưa xin được đồ ăn thì đừng hòng bước vào cửa. Mẹ chồng lê bước chân nặng trĩu lên xuống cầu thang không ngừng, hy vọng may mắn lại mỉm cười lần nữa. Nhưng lần này vận may không đến nữa. Thậm chí vì phải ngủ lại ở cầu thang mà bà ta lạnh đến mức mặt mày tái mét. Còn Liễu Như Yên thấy chẳng còn lợi ích gì, bèn để lại tờ giấy viết đứa con không phải của anh, rồi ôm hết trang sức của mẹ chồng bỏ trốn. Tức đến nỗi Tần Thủ Thâm ói ra máu tại chỗ. Lúc này cha chồng và hắn mới nhớ tới mẹ chồng. Họ tìm thấy bà ta ở tầng 18, chỉ vỏn vẹn 3 ngày. Người phụ nữ từng khỏe mạnh lanh lợi, giờ đã mặt xanh như tàu lá, nằm liệt trên giường không nhúc nhích nổi. Lúc này cha chồng mới thật sự nổi giận. Tất cả là tại anh bị con vợ đó sai như trong chóng, rồi lại còn rước thêm một đứa tiện nhân như kia vào nhà. Không thì sao nhà mình thảm hại thế này. Còn tôi, ăn no uống đủ, ngồi dựa vào thành sofa, nhìn bọn họ đánh nhau loạn xạ, giống như thú dữ bị nhốt, cắn xé lẫn nhau. Cứ đánh đi, dốc hết chút sức lực còn sót lại là vừa. Lúc này đã là ngày thứ 35 kể từ khi mùa mưa bắt đầu. Ngoài trời vẫn mưa như chút nước. Cả thành phố đã bị cắt điện, mất nước.
Bóng tối bao trùm khắp nơi. Chỉ có nhà tôi vẫn sáng đèn. Nhưng tôi đã dùng nhiều lớp rèm tối che kín, nên trong căn nhà không khác gì những nơi khác. Gần đây vận động quá ít. Thế nên tôi bước xuống máy chạy bộ, tự tay làm cho mình một phần salad. Sau đó tôi mở màn hình giám sát, tiếp tục theo dõi hai cha con sống sót kiểu sinh tồn nơi Không hoang còn dã. mẹ chồng quán xuyến. Căn nhà giờ đây khắp tường khắp sàn đều thấm nước. Tất cả bàn ghế, vật dụng đều phủ một lớp mốc dày đặc. Ruồi muỗi bay vù vù khắp nơi. Lúc này, vì đói quá nên hai cha con đành tạm thời hòa giải. Mỗi người đi tìm thức ăn để lấp đầy cái bụng. Tần Thủ Thâm đứng ở cầu thang nhìn dòng nước đục ngầu. Do dự không biết có nên xuống nước bắt cá. Hắn nghe nói dưới nước có cá, nhưng cũng có cá sấu và sinh vật lạ. Sau cùng, như muốn liều mạng một phen, hắn nghiến răng rồi nhảy xuống nước. Còn cha chồng thì đi lục lọi khắp nơi tìm đồ ăn thừa. Nhìn bộ đôi già đến trẻ này, còn hồi hộp hơn cả show sinh tồn ngoài hoang dã. Đã rất lâu trôi qua, mà hai người vẫn chưa quay lại. Trong nhà chỉ còn mẹ chồng nằm trên giường, thân thể mệt mỏi, mê man bất tỉnh. Đúng lúc này, ngoài cửa kính sát đất của tôi, bỗng vang lên những tiếng gõ nhịp nhàng kỳ lạ. Nghe thấy âm thanh ngoài cửa, tim tôi chợt thắt lại. Ai có thể đến vào lúc này? Tôi lập tức tắt toàn bộ đèn, rồi nhẹ nhàng tiến lại gần cửa sổ. Tôi cẩn thận vén một góc rèm lên xem, thì thấy khuôn mặt trắng bệch, méo mó của cha chồng. Hơn nửa người ra từ mái nhà, cầm một cây gậy dài đập tới tấp vào cửa kính nhà tôi, miệng thì không ngừng lẩm bẩm gì đó như người điên. Thấy vậy, tôi không khỏi lùi lại một bước. Tuy kính có dán màng chống nhìn trộm, hắn không thấy tôi, nhưng tôi vẫn thấy bối rối. Làm sao hắn leo được lên tận mái nhà, còn định đập vỡ kính để xông vào. Nhưng kính nhà tôi toàn là kính chống đạn cao cấp, không thể đào làm sức nổi. Thế là tôi thản nhiên kéo tọt rèm ra, lạnh lùng nhìn hắn đang điên cuồng, dùng cả gạch để ném vào kính. Ngay lúc đó, một tiếng sét chói tai vang lên, chỉ thấy thân hình hắn chao đảo, suýt nữa thì ngã lộn nhào từ mái xuống. Hoảng hốt chưa kịp định thần, hắn đành rụt cả người lại. Tôi liền bật điện thoại lên xem lại camera, muốn biết hắn trèo lên mái bằng cách nào. Thì ra lúc đến tầng 31, lối cầu thang đã bị cửa thép bọc giáp chắn lại, nên hắn men theo ống nước từ tầng 30 bỏ trống, leo lên tận mái nhà. Nhưng trên mái, tôi chỉ đặt duy nhất một chiếc thuyền nhỏ. Trong màn hình giám sát, cha chồng đang đội mưa lục tung chiếc thuyền nhỏ để kiểm tra, nhưng không phát hiện thấy vật tư. Ông ta định quay lại bằng lối cầu thang, nhưng phát hiện cửa đã bị khóa chặt. Dù đập thế nào cũng không lay chuyển được. Cuối cùng ông ta cũng nhận ra mình đã bị mắc kẹt, gào thét điên cuồng trong mưa to sấm chớp. Nhưng chẳng có ai đáp lại. Tôi ngồi trên sofa nhìn cảnh đó mà cảm khái. Quả là thiên đạo luân hồi. Cái cảm giác đau đớn khi bị gió mưa tát vào mặt, ông cũng nếm thử rồi đấy nhé. Cùng lúc đó, Tần Thủ Thâm trở về tay trắng. Thấy cha chưa quay lại, hắn liền kéo thân xác mệt nhoài, từng tầng đi tìm. Khi đến trước cửa tầng mái, hắn gõ cửa vài cái đầy nghi hoặc. Ngay lúc đó, tít một tiếng vang lên. Tôi đã dùng điều khiển từ xa mở cánh cửa đó ra, vì tôi không muốn cha chồng chết ở đó, làm bẩn địa bàn của tôi. Nhưng ai ngờ, Tần Thủ Thâm không hề đâu lấy người cha đã yếu ớt không còn sức lực kia để đưa xuống, mà lại nhân cơ hội xông vào sân thượng để lục soát chiếc thuyền của tôi. Cuối cùng, hắn phát hiện hai hộp đồ hộp tôi giấu trong khoang thuyền. Hai người như hai con sói đói, hai mắt lập tức sáng rực, mừng rỡ như điên. Bố, đi thôi, mình xuống ăn bữa đàng hoàng nào. Vừa nói, Tần Thủ Thâm vừa dìu cha mình đi. Bỗng nhiên, một tiếng hét thê lương vang lên, Tần Thủ Thâm lại đẩy cha mình rơi xuống dưới. Tôi tận mắt chứng kiến cảnh đó mà kinh hoàng, cảm thấy vô cùng sốc. Còn trong video, Tần Thủ Thâm không hề có chút đau lòng nào. Ngược lại, hắn chạy nhanh về cầu thang, ôm lấy đồ hộp và ngấu nghiến ăn. Nhìn cảnh đó, tôi bật cười. Quả là không hổ danh Tần Thủ Thâm. Cái tên mà cha anh đặt thật không sai chút nào. Chẳng bao lâu, hắn đã liếm sạch hai hộp đồ ăn đó. Sau đó liền chạy xuống tầng 31, dập dình trước cửa nhà tôi. Ngày thứ 45 kể từ khi mưa bắt đầu, từ lúc phát hiện đồ hộp lần trước, Tần Thủ Thâm tin chắc tầng này của tôi có vật tư. Hắn ngày nào cũng gõ loạn trước cửa nhà tôi. Nhưng tôi chẳng hề quan tâm, vẫn sống cuộc sống của riêng mình. Ăn thì ăn, ngủ thì ngủ, không ai quấy Trái được. Lại, Tần Thủ Thâm ngày càng tiểu tụy. Giờ trông hắn chẳng khác nào xác ve. Đột nhiên, hành lang vang lên tiếng hét, xong rồi. Nước lũ đã dâng đến tầng 7 rồi. Tần Thủ Thâm hốt hoảng.
vội vã lao về tầng 7. Về đến nhà, hắn điên cuồng gói ghém chăn ấm. Đúng lúc đó, một giọng nói yếu ớt vang lên, "Con ơi, cứu mẹ, con ơi cứu mẹ đi. Con không thể bỏ mặc mẹ được, con trai." Nhưng Tần Thủ Thâm như không nghe thấy gì, vác chăn lên vai, không thèm liếc mắt lấy một cái, quyết đoán lao ra khỏi cửa. Nhìn mẹ chồng với ánh mắt cạn kiệt sinh khí, tôi không nhịn được khẽ bật cười lạnh. Bà không ngờ có một ngày sẽ bị Trình đứa con bà nuôi nấng bao năm ném bỏ như rác đúng không? Mẹ chồng trợn trừng mắt, cam chịu để nước lũ từ từ nuốt trọn. Từ đó, Tần Thủ Thâm ôm chăn, chết dí ở cửa nhà tôi, không chịu rời đi. Giờ hắn đừng nói là bắt cá, để nhóm lửa còn không đủ sức, chỉ biết co ro trong chăn, run rẩy từng hồi. Sang đến ngày thứ 53, lúc này Tần Thủ Thâm đã không còn cả sức để run lên nữa, chỉ còn lại một hơi thở mong manh. Thấy vậy, tôi quyết định mở cửa. Ánh mắt hai bên chạm nhau, Tần Thủ Thâm bỗng trừng lớn đôi mắt vô hồn, đầy sợ hãi và khó tin. Sau phút kinh ngạc, chỉ thấy hắn dốc hết sức vươn tay về phía tôi. Khuôn mặt mèo mó chất chứa hỗn loạn, đau khổ, hối hận và cầu xin. Hắn khản giọng kêu, "Tiểu muội, cứu anh." Tôi đứng nguyên tại chỗ, lạnh nhạt nói, "Tôi vẫn thích cái dáng vẻ gam ngược của anh lúc theo đuổi tôi năm đó. Sao không thử khôi phục lại đi? Và tại sao ngày trước tôi đối xử tốt với anh lại muốn giết tôi? Ngoài ra, hãy thu lại ánh mắt hối hận muộn màng đó đi. Anh thử nhìn xem, anh không chỉ hại chết cha mình, mà còn hại chết cả mẹ mình nữa. Bộ dạng của anh bây giờ chẳng qua là vì biết mình sắp chết, nên mới diễn trò cho tôi xem thôi. Vậy nên anh nói xem, sao anh còn mặt mũi sống trên cõi đời này?" Nghe tôi nói xong, đồng tử của Tần Thủ Thâm bỗng co rút lại, cánh tay đang giơ ra cũng rơi phịch xuống. Rồi dần dần, hắn không còn chút hơi thở nào nữa. Không lâu sau cái chết của Tần Thủ Thâm, mùa mưa kéo dài cũng cuối cùng kết thúc. Lũ rút đi. Các cơ quan bắt đầu triển khai công tác, lực lượng tuyến đầu tiến hành khử trùng diện rộng. Những người may mắn sống sót giờ đây cũng bước ra khỏi nhà, đón ánh mặt trời. Còn tôi, ngoài giữ lại chút vật tư sinh hoạt cần thiết, thì toàn bộ khẩu trang, thuốc men, chất khử trùng và các thiết bị y tế tôi đều quyên góp. Khi làm tình nguyện viên, tôi còn nhìn thấy Lưu Như Yên. Lúc này, hắn đã được người ta cứu lên, nhưng giờ hắn tiểu tụy, mặt mũi hốc hác không nhận ra nổi. Người lặng lẽ bên lề đường, đưa tay vuốt ve chiếc bụng phẳng lì, âm thầm rơi lệ. Cùng với mùa mưa dài lê thê đi qua, mối hận trong lòng tôi cũng tan biến theo. Hắn đã khiến tôi thôi oán trách, chỉ còn lại sự kính sợ với thiên nhiên. Biết ơn, trân trọng, thế giới giờ đây cần được tái thiết. Và cuộc đời của tôi cũng cần được tái thiết. Nhưng tôi tin rằng mọi thứ rồi sẽ tốt đẹp trở lại.